Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và như các bạn có thể thấy trên màn hình, đó là hiện tại mình chỉ còn khoảng 17 tiếng nữa thôi là mình sẽ bắt đầu vào kỳ KVK 7. Và hiện tại thứ hạng của vương quốc của mình đang xếp hạng thứ 11. Và trại lửa đang có vẻ như là một trại mạnh nhất ở trong kỳ KVK này. Và đây dự kiến sẽ là một KVK 7 cực kỳ khó khăn đối với vương quốc của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về những vị tướng mà mình sẽ sử dụng ở KVK 7. Thì lần này map KVK ấy, bên mình đăng ký là map HA. Thì map HA là một cái map rất là hay và mình nghĩ là đa số người chơi KVK 4 trở đi ấy sẽ đều thích đánh map này cả. Với map HA các bạn sẽ có thêm hệ thống nhiệm vụ thành lũy cũng như skill thành lũy khá là hay. Đầu tiên thì có lẽ mình phải vinh danh một chút về hai vị tướng mà hiện tại mình cho rằng mình đã không thể xài được nữa rồi. Và hai vị tướng đó là ai? Thứ nhất chúng ta có là Richard đệ nhất với bộ skill là 5511. Richard là một vị tướng mà mình đã nâng từ rất là sớm ở trong game, ngay từ những vòng quay đầu tiên là mình đã nâng vị tướng này lên cái mức là 5511 rồi. Và Richard thực ra sử dụng rất là tốt ở KVK 123 với cái bộ skill này, và kể cả về sau thì mình vẫn sử dụng Richard để kéo man rợ rất là khỏe. Và chắc chắn luôn là hiện tại trong game không có một con nào kéo man rợ tốt hơn Richard các bạn ạ. Richard G vẫn là một cái cặp kéo man rợ cực kỳ tốt. Nhưng mà rất tiếc là khi mà chúng ta đánh open field ở những kỳ KVK sau, đối với mình là KVK 7, KVK map anh hùng ca ấy, thì thật sự Richard 5511 không thể sử dụng được nữa các bạn. Và mình cho rằng kể cả những người chơi có Richard Max, các bạn mang Richard ra vẫn không thực sự có tác dụng nhiều, ngoài cái việc đó là debuff. Còn cái việc mà mang Richard ra để tăng ấy, mình nghĩ là nó cũng không hiệu quả cơ, bởi vì người ta bắn skill đánh lan ấy thì Richard các bạn sẽ ăn đam AoE và cũng sẽ bị thương nặng rất là nhiều. Vị tướng thứ hai mà mình cũng đã đầu tư vào 200 tượng đó chính là Constantine. Thì Constantine 5511 thì có thể nói là một trong những lựa chọn mà mạnh nhất ở cái mức skill 5511 rồi. Với skill 1 debuff và skill 2 tăng máu rất là nhiều. Nhưng mà tương tự như Richard thì Constantine hiện tại cũng không thể sử dụng được ở open field nữa các bạn. Với bộ skill thuần búp và đồng thời là không có sát thương thì Constantine gần như chỉ là một cái bao cát di động thôi. Nhất là đối với những người chơi mà nâng 5511 như mình thì thường các bạn sẽ đánh Constantine Doan để làm một cặp búp. Nhưng mà hiện tại thì cặp đôi này khi các bạn đem open field ấy cũng bị rất là lỗ nha. Constantine 5511 vẫn là lựa chọn rất tốt để các bạn đánh Sunset, nhưng mà có lẽ là mình cũng cảm thấy là hơi hối hận vì mình đã lên Constantine 5511 các bạn ạ. Lý do là bởi vì bây giờ mình cảm thấy là cái Sunset nó không thật sự quan trọng đối với mình nữa rồi. Kể cả cái Sunset ở trong các bạn đánh KVK ấy, thì với cái mức mà 5511 này tương ứng với khoảng 200 tượng đi, nếu mà mình tiết kiệm được thì hiện tại mình có thể nâng con Chazan. Bây giờ mình có 200 tượng của con Constantine để mình Chazan ấy thì thật sự quá tuyệt vời các bạn. Mình con Chazan thôi, nó đã đóng góp tác dụng tương tự như là con Constantine Doan và cả Ethel Flash kẹp lại nữa. Khi mà Chazan có búp nộ giống như Doan, có gây sát thương và debuff giống như là con Ethel Flash, và đồng thời cũng có khả năng châu bò giống như là Constantine, thì rõ ràng là Chazan hiện tại mình đánh giá là nó có lợi hơn Constantine rất là nhiều. Thì vừa rồi là hai vị tướng mà mình cho rằng là rất khó để mình sử dụng ở open field ở cái kỳ KVK tiếp theo, và mình nghĩ rằng đa số người chơi cũng không thể sử dụng vị tướng này đâu. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua những cặp tướng mà mình sẽ sử dụng ở kỳ KVK 7. Thứ nhất đó chính là Quan Vũ và Alex. Thì Quan Vũ Alex là một cặp đôi mình có thể nói là truyền thống của bộ binh ở trong game Ram Kingdom rồi. Có một số người sẽ đánh Quan Vũ leo, nhưng mà mình thì không có Quan Vũ leo nên mình đánh Quan Vũ Alex. Còn nếu mà nói về độ mạnh giữa Quan Vũ leo và Quan Vũ Alex ấy, thì mình đã có một clip so sánh rồi, và mình cho rằng là thật sự thì Quan Vũ leo xứng đáng là cặp đôi mạnh nhất cho Quan Vũ, bởi vì Leonidas ấy, gần như là các bạn chỉ sử dụng được duy nhất với lại Quan Vũ thôi. Còn Alex ấy, thì các bạn có thể sử dụng với rất nhiều tướng. Thì Quan Vũ Alex là một cặp đôi mà có rất nhiều sát thương, khi mà Quan Vũ sẽ có khả năng đánh lan cũng như là làm câm lặng mục tiêu cực kỳ mạnh nha. Cái hiệu ứng câm lặng mục tiêu trong 3 giây này cực kỳ mạnh khi bạn đánh open field. Nếu mà skill này ra đúng lúc vậy, nó sẽ khiến cho đối phương ra skill chậm hơn 3 turn, cực kỳ lợi hại luôn. Và kết hợp với Alex thì Alex có khả năng là vừa búp khiên cho bản thân và búp khiên cho đồng đội, đồng thời khả năng debuff nữa. Thì khả năng debuff của Alex sẽ khiến mục tiêu nhận sát thương, thì từ đó thì Quan Vũ chém sẽ thốn hơn. Nên là Quan Vũ Alex chắc chắn sẽ là một lựa chọn không thể thiếu được. Và mình nghĩ rằng các bạn chơi KVK từ KVK chinh phạt trở đi ấy, các bạn nên phải có ít nhất một cặp. Một là Quan Vũ Alex, hai có thể là Quan Vũ leo nếu bạn thích Leonidas. Cặp tướng thứ hai mà mình sẽ sử dụng ở KVK này đó chính là Ji Song Ji và Nebu. Thì Nebu này mình cũng mới mắc gần đây thôi và mình cũng chưa được sử dụng để đánh open field nhiều. Thì khi mà nhà phát hành hoàn trả lại tượng của Artemisia thì mình đã nhanh chóng mắc con Nebu này thay vì lên Artemisia. Thì tại vì sao? Không phải là tại vì Nebu mạnh hơn Artemisia, mà đơn giản bởi vì là Artemisia hiện tại mình có thể lật bài được, thì mình có thể lật bài từ từ để mình kiếm thêm tượng trước khi mình mắc Artemisia.
Còn Nebu hiện tại, Nebu G hoặc là G Nebu thì mình nghĩ là cũng không có sự khác biệt nhiều đâu, bởi vì bảng tài năng của hai vị tướng này thì gần như là giống nhau. Nó chỉ khác là G là có bảng tài năng đồn trú, trong khi Nebu thì lại có bảng tài năng là chinh phục. Thì với cái bảng tài năng chinh phục ấy thì các bạn có thể lấy được cái điểm khiên sắt này, nó sẽ giảm sát thương phải chịu xuống 3%, thì nó cũng giúp cho Nebu G bắn có lời hơn một chút, nhưng mà mình nghĩ là nó cũng không quá khác biệt đâu, nhất là khi mình đánh cặp đôi này để đánh open field theo dạng AoE nữa. Thì Nebu sở hữu cho mình một bộ skill đánh AoE 5 mục tiêu, sát thương cực kỳ cao, khi mà các bạn sẽ có khả năng gây sát thương 5 mục tiêu tới 1500, đồng thời thì mục tiêu hiện tại sẽ nhận thêm 500 sát thương nữa. Kết hợp với G thì G có một skill 1 sát thương 5 mục tiêu hình vòng tròn 1700 và có skill 4 tăng sát thương kỹ năng. Ngoài ra thì Nebu cũng bổ sung cho cái cặp này một chút khả năng phòng thủ với việc là tăng 30% thưởng phòng thủ cung thủ. Nhưng mà mình nghĩ ở 30% này thật sự là nó cũng không phải là cái gì quá khủng đâu. Cặp đôi này vẫn rất là mỏng manh. Nhưng mà tại sao bây giờ người ta lại sử dụng nhiều thế? Tại vì đơn giản là cả hai con tướng này đều bắn lan. Giả sử trong trường hợp mà đối phương swarm ấy thì cặp đôi này trả sát thương lại thì các bạn cũng gỡ lại được số lượng thương nặng khá là tốt. Cặp tướng thứ ba mà mình sẽ sử dụng ở trong KVK này đó chính là Ramses. Thì mình sẽ sử dụng Ramses kẹp với một lựa chọn mà mình nghĩ là cũng khá là lạ, đó là Artemisia 5500. Đa số người chơi sẽ chơi là Artemisia chính, Ramses phụ để lấy cái bảng tài năng phòng thủ của Artemisia. Nhưng mà hiện tại thì mình đã quyết định là sẽ chơi thử Artemisia 5500, hiện tại là mới 5300 các bạn. Mình sẽ lật bài thêm một lần nữa và mình sẽ lên là 5500. Thì ở cái mức 5500 này thì Artemisia của chúng ta sẽ có một skill đánh lan 3 mục tiêu, sát thương 1800 rất là cao. Đồng thời sẽ có thêm cái sự trâu bò với cái việc là thưởng sức khỏe cung thủ 20% và phòng thủ cung thủ 20%. Bù lại thì Artemisia sẽ mất cái skill 4 này. Thì mình nghĩ rằng 5500 chắc chắn sẽ mạnh hơn 5511, bởi vì cái việc mà các bạn bị câm lặng và không ra skill ấy để đổi lấy 25% sát thương thì rất là ít. Còn ở cái mức 5500 ấy các bạn sẽ không có skill 4 thì các bạn sẽ không bị câm lặng nha. Ngoài ra thì cái việc mà khi mà mình mắc Artemisia trước khi người ta hoàn trả lại tượng ấy, thì mình thấy rằng cái chiêu cuối của Artemisia này thật sự là nó cũng là một con dao hai lưỡi các bạn, bởi vì Artemisia có thể gây sát thương lên thêm mục tiêu 400 mỗi giây, trong 3 giây là 1200, đồng thời thì mục tiêu lại cũng gây thêm 15% sát thương kỹ năng. Và hiện tại thì các sát thương kỹ năng ở trong KVK chinh phạt ấy thì rất là nhiều người thích, nên là mình cũng không chắc là cái skill này có đáng để chúng ta lên hay không nữa. Thì hiện tại KVK này mình sẽ đánh là Ramses với lại Artemisia 5500. Ramses thì có cả bộ skill của Ramses là đều rất thích hợp để đánh open field rồi. Skill 4 hồi máu khi bị tấn công, đồng thời là tăng phòng thủ, có debuff rất là mạnh. Thì đó là vừa rồi là 3 cặp tướng mà mình sẽ sử dụng ở KVK này. Ngoài ra thì gần đây mình đã mắc con Charlie mà theo sau khoảng 700 ngày chơi game và mở chia vàng. Thì mình có dự định là mình sẽ lên Charlie mà theo với Haran. Thì Charlie mà theo Haran sẽ là một cặp đôi mà sẽ chống swarm rất là tốt, bởi vì với khả năng mà ném rìu loạn xạ của mình ấy, thì Haran chắc chắn sẽ là một con bài rất là mạnh. Và hiện tại thì Haran đã có rất nhiều fan ở trong game rồi. Số lượng fan của Haran có lẽ là chỉ thua Quan Vũ một chút xíu thôi. Và có một cái điều ở Haran ấy là mình khá chần chừ, đó là Haran thì hiện tại chúng ta phải lên mắc để phát huy tối đa sức mạnh, bởi skill chuyên môn của Haran ấy nó sẽ tăng sát thương phản công lên 20%. Thì Haran phải mắc thì khi đối phương swarm ấy thì CM Haran mới trao đổi có lời được, kết hợp với khả năng là tăng sát thương phản công tới từ CM. Nếu như tính cả cặp CM Haran nữa thì hiện tại mình đã có 4 cặp tướng để đánh KVK 7. Thì đối với một người chơi nạp ít thì mình nghĩ là đó là cũng là một cái thành công trong quá trình mà mình chơi game và cái game Rise Kingdom này. Ngoài ra thì có một vị tướng mà mình cũng rất muốn mang ra đồng, đó là con Ethelflaed này, với khả năng debuff cực kỳ mạnh, đánh lan. Nhưng mà rất tiếc là mình vẫn chưa thật sự là mình tìm ra một vị tướng nào trong cái bộ tướng của mình có thể kết hợp với Ethelflaed. Thì một lựa chọn mà đang lóe trong đầu mình đó chính là Chazan. Thì mình có thể đánh Chazan Ethelflaed ở một đạo thứ 5. Và số lượng chọc vàng của mình hiện tại ấy, thì cũng dư sức để cho mình lên thêm Chazan nữa. Nhưng mà cái điều mà mình đang phân vân đấy, đó là sắp tới đây, có lẽ trong khoảng 1 tháng này thôi, có khi là ngay trong tháng 10 thôi, các bạn sẽ có thông tin về cặp tướng lãnh đạo mới. Thì có thể chúng ta sẽ có một cặp tướng book mới thì sao. Nên là mình sẽ chờ một chút. Ok, như vậy là video về các cặp tướng đánh KVK 7 của mình đến đây là kết thúc. Và các bạn đang lựa chọn những cặp tướng nào để đánh KVK 7 thì có thể bình luận ở phía bên dưới để chúng ta cùng tham khảo nha. Hẹn gặp lại tất cả anh em ở những video sau. Bye bye.